chức xin nhiệt liệt chào mừng toàn thể quý vị đại biểu, quý chuyên gia, quý diễn giả, quý thầy cô và các bạn sinh viên đã đến tham dự hội nghị khoa học kỹ thuật và công nghệ phục vụ phát triển bền vững khu vực đồng bằng sông Cửu Long năm 2024 tại trường Đại học Cần Thơ. Xin gửi đến toàn thể quý vị lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. On behalf of the organizing committee, we warmly welcome speakers, experts, lecturers, and students to the 2024 Conference on Engineering and Technology for the Sustainable Development of the Mekong Delta, also known as the ETMD 2024. Kính thưa quý vị đại biểu, kính thưa quý vị khách quý, kính thưa quý vị lãnh đạo, kính thưa quý thầy cô, thưa toàn thể các bạn sinh viên thân mến. Khoa học kỹ thuật và công nghệ có vai trò rất quan trọng trong sự phát triển kinh tế, xã hội của đất nước, đặc biệt là trong cuộc cách mạng công nghệ lần thứ tư. Và để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp, nhà nghiên cứu, các giảng viên, nghiên cứu sinh, học viên, sinh viên công bố trình bày những kết quả nghiên cứu gần đây trong lĩnh vực khoa học kỹ thuật và công nghệ, Trường Đại học Cần Thơ tổ chức Hội nghị Khoa học Kỹ thuật và Công nghệ Đồng bằng sông Cửu Long năm 2024. Hội nghị là cơ hội lớn cho các doanh nghiệp, nhà nghiên cứu, các chuyên gia trong và ngoài trường gặp mặt nhau, trao đổi các kết quả nghiên cứu, ý tưởng và kinh nghiệm nhằm tiến tới hợp tác, chia sẻ các kiến thức và trao đổi nghề nghiệp trong lĩnh vực khoa học kỹ thuật và công nghệ. Đó cũng là lý do của hội nghị hôm nay. Engineering and technology play a crucial role in the socio-economic development, especially during the fourth industrial revolution, to facilitate the publication of research findings by researchers and lecturers. Khoi University organizes the ETMD Conference 2024. This is a great chance for experts to exchange their knowledge and experiences, and foster cooperation in this field. And this is why we are gathered for the conference today. Kính thưa quý vị đại biểu, quý vị khách quý, đến tham dự hội nghị hôm nay, ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu và nồng nhiệt đón tiếp quý vị đại biểu gồm có: về phía trường Đại học Cần Thơ, xin được trân trọng giới thiệu Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Nguyễn Doan Khoi, trưởng phòng quản lý khoa học. We are honored to introduce the delegates attending the conference today. Please welcome Associate Professor Lê Nguyễn Doan Khoi, Head of the Department of Research Affairs. Về phía trường Bách khoa trường Đại học Cần Thơ, xin được trân trọng giới thiệu Phó Giáo sư Tiến sĩ Tran Van Ty, Phó Hiệu trưởng trường Bách khoa. Please welcome Professor Tran Van Ty, Vice Dean of College of Engineering. Xin được trân trọng giới thiệu Phó Giáo sư Tiến sĩ Hieu, trưởng khoa kỹ thuật cơ khí trường Bách khoa. Please welcome Professor Hieu, Head of Faculty of Mechanical Engineering. Xin được trân trọng giới thiệu quý thầy cô là lãnh đạo đại diện các khoa thuộc trường Bách khoa. Đề nghị chúng ta dành một tràng pháo tay. We are honored to welcome the representatives from faculties of College of Engineering joining the conference today. Please give them a warm welcome. Bên cạnh đó, nhân dịp đoàn giáo sư Đại học Hải Dương Đài Loan đến trao đổi hợp tác và phỏng vấn học bổng thạc sĩ, tiến sĩ ở trường Bách khoa, ban tổ chức có mời cùng tham dự hội nghị. Xin được trân trọng giới thiệu giáo sư San trưởng khoa và giáo sư khoa kỹ thuật cảng và sông. On this special occasion, we are honored to welcome distinguished delegates from National Taiwan Ocean University. Please welcome Professor San from the Department of Power and River Engineering. Xin được trân trọng giới thiệu giáo sư Chia-Ming, giáo sư khoa kỹ thuật cảng và sông. Please welcome Professor Chia-Ming from the Department of Power and River Engineering. Xin được trân trọng giới thiệu giáo sư Hieu, giáo sư khoa kỹ thuật cảng và sông. Please welcome Professor Hieu from the Department of Power and River Engineering. Xin được trân trọng giới thiệu ông Chia-Ming, giáo sư khoa kỹ thuật cảng và sông. Please welcome Professor Chia-Ming from the Department of Power and River Engineering. Kính thưa quý vị, với mục tiêu đem đến cho quý vị những chia sẻ bổ ích và tâm huyết nhất, và để có cái nhìn thực tế và khách quan trong chủ đề ngày hôm nay, xin được trân trọng kính mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Nguyễn Doan Khoi, trưởng phòng quản lý khoa học, giới thiệu buổi hội nghị và tuyên bố khai mạc chương trình. Xin trân trọng kính mời thầy. Now we are honored to invite Associate Professor Lê Nguyễn Doan Khoi, Head of the Department of Research Affairs, to deliver the welcome speech. Please welcome Professor Lê Nguyễn Doan Khoi. Kính thưa
quý vị đại biểu, quý vị khách quý, quý thầy cô, cùng các em sinh viên của trường Bách Khoa. Lần đầu tiên thì cho phép tôi được đại diện trường Đại học Cần Thơ gửi lời chúc sức khỏe và thành công đến trường Bách Khoa và các em sinh viên. Kính thưa quý vị đại biểu, thì hôm nay chúng ta tụ họp ở đây để có thể tham dự vào cái hội nghị khoa học kỹ thuật công nghệ đồng bằng sông Cửu Long lần thứ 2, đó là ETMD 2024. Thực sự là chúng ta đang bước vào cái kỷ nguyên phát triển nhanh chóng và sâu rộng, đặc biệt là việc ứng dụng công nghệ trong cái bối cảnh là cuộc cách mạng công nghệ lần thứ 4. Và trong bối cảnh này, thực sự cái việc ứng dụng những cái công nghệ như là công nghệ cảm biến, phân tích dữ liệu lớn, điện toán đám mây, là trí tuệ nhân tạo hết sức hấp dẫn và rất là cần thiết, đặc biệt là đối với cái khu vực đồng bằng sông Cửu Long chúng ta là cái nơi có nhiều cơ hội cũng như rất nhiều thách thức trong cái bối cảnh hiện nay, đặc biệt là gắn với cái biến đổi khí hậu mà chúng ta đã chứng kiến trong thời gian vừa qua. Thì đồng bằng sông Cửu Long thực sự là cái vùng trọng điểm trong cái việc xuất khẩu của cả nước về lĩnh vực nông nghiệp, thủy sản, nguyên môi trường, và bên cạnh đó thì cái việc ứng dụng kỹ thuật công nghệ để giải quyết các vấn đề này hết sức là quan trọng. Nếu mà như thế thì trường Bách Khoa chúng ta đóng một cái vai trò quan trọng, không phải nói là quan trọng nhất trong cái việc đưa ra những cái giải pháp ứng phó với những cái thách thức này. Cho nên trong cái nghị quyết 120 của chính phủ thời gian vừa qua đó, thì chúng ta cũng thấy là nhấn mạnh về các vấn đề, cái giải pháp trọng tâm cho khu vực đồng bằng sông Cửu Long của mình là phải thích ứng với biến đổi khí hậu, và đặc biệt trong nghị quyết 59 viết riêng cho vùng đồng bằng sông Cửu Long thì có một cái nội dung đề cập đến cái việc là nâng cấp trường Đại học Cần Thơ thành trung tâm đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, nghiên cứu ứng dụng khoa học công nghệ cho thành phố Cần Thơ và cả vùng đồng bằng sông Cửu Long. Thì dựa trên cái nội dung của nghị quyết 59 này thì chúng ta thấy vai trò của trường Đại học Cần Thơ hết sức là quan trọng, đóng góp với cái phát triển thực hiện thành công cái chủ trương của Đảng và Chính phủ mà chúng ta giao phó trách nhiệm ở đây. Kính thưa quý vị đại biểu, khoa học công nghệ thì nói chung là không thể phủ nhận được cái vai trò rất là quan trọng trong việc phát triển kinh tế xã hội của cả khu vực. Chúng ta thì đang đứng ở một cái thời khắc quan trọng để có thể đóng góp vào cái sự phát triển này. Và đối với trường Bách Khoa chúng ta thì việc nghiên cứu giảng dạy về khoa học kỹ thuật thì cũng là một trong những cái nhiệm vụ chính mà chúng ta cần phải thể hiện để nâng cao cái vai trò của trường đại học trọng điểm trong cái bối cảnh hiện nay. Cho nên tôi cũng rất là hy vọng trong cái lĩnh vực khoa học kỹ thuật và công nghệ thì nhà trường luôn quan tâm và coi như là đầu tư hết sức trong cái nguồn lực cần thiết của nhà trường để có thể phục vụ cho cái việc nghiên cứu, phát triển, ứng dụng trong cái bối cảnh hiện nay. Một lần nữa thì cho phép tôi xin thay mặt trường Đại học Cần Thơ xin cảm ơn sự tham gia của các diễn giả trường Đại học Đài Loan, các diễn giả của trường Đại học Cần Thơ đã đóng góp hết sức quý báu cho cái buổi hội thảo này, và cũng rất là hy vọng là cái buổi hội thảo của chúng ta thành công tốt đẹp. Kính chúc quý vị đại biểu nhiều sức khỏe và đạt được nhiều cái thành công hơn nữa trong thời gian sắp tới. Dear distinguished guests, ladies and gentlemen, on behalf of
University. I would like to say welcome to all of you to participate on the conference on engineering and technologies for sustainable development of the Mekong Delta and also the university. As you know, ETMD 2024 serves as a platform for researchers, experts, and policymakers to exchange knowledge, foster collaborations, and propose strategies for sustainable development of Mekong Delta, Vietnam. So we would like to thank the participants of you to this conference, and we hope you have a nice day in the beautiful city of the city, and you can contribute to the development of social economic of the city and Mekong Delta. Thank you. Xin chân thành cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Nguyễn Đoan Khôi. Thank you, Professor Lê Khôi. Kính thưa quý vị đại biểu, tiếp theo chương trình xin trân trọng kính mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyen Hieu, trưởng khoa kỹ thuật cơ khí trường Bách Khoa, báo cáo tổng quan nội dung đầu tiên. Xin trân trọng kính mời thầy. Next, we are pleased to invite our first keynote speaker, Associate Professor Nguyen Hieu, Head of Faculty of Mechanical Engineering, to give a presentation on engineering and technology for modern agriculture. Please welcome Professor Nguyen Hieu. Chào tất cả quý thầy cô, tất cả các bạn học viên, sinh viên đến tham dự cái hội nghị hôm nay. Trước tiên rất hân hạnh là người đầu tiên để bắt đầu cho cái hội nghị hôm nay. Thì chủ đề của bài báo cáo này là công nghệ và kỹ thuật cho nông nghiệp hiện đại của Long. Thì tôi sẽ trình bày những cái nghiên cứu tóm tắt, nghiên cứu gần đây nhất của nhóm nghiên cứu liên quan tới về phát triển nông nghiệp cho đồng bằng sông Cửu Long, ứng dụng khoa học và công nghệ. Nội dung chính của bài báo cáo là nhất về giới thiệu, thứ hai là công nghệ số mặt cho nông nghiệp, phần thứ ba nói về công nghệ IT trong nông nghiệp, phần thứ tư là những thiết bị đang ứng dụng trong nông nghiệp những kỹ năng đang thực hiện. Thì như chúng ta đã biết rằng nông nghiệp thì có từ lâu, rất lâu đời ở trên thế giới, ở Việt Nam, và với tác động của công nghiệp phát triển từ 1.0 đến 2.0, chúng ta đang tổng đẩy thế giới đang đi tới lúc là 5.0 thì nó sẽ tương tác với nông nghiệp như thế nào trong cái bối cảnh là công nghiệp phát triển và nông nghiệp chúng ta sẽ phát triển theo, và như vậy chúng ta sẽ nghiên cứu như thế nào đó để vận dụng các phát triển của công nghiệp vào trong nông nghiệp để đảm bảo sự phát triển bền vững của nông nghiệp, bởi vì đồng bằng sông Cửu Long chúng ta chủ yếu phát triển dựa trên nền tảng là nông nghiệp. Như trên hình chúng ta có thấy sự phát triển của nông nghiệp Việt Nam vượt qua rất nhiều cái thế kỷ. Thì đầu tiên chúng ta cũng thấy là sơ khai, sau đó chúng ta dùng
trâu bò để chúng ta có thể cải thiện. Và đến hôm nay chúng ta đã đi đến bước này là cơ giới hóa gần như 100% do đồng bằng sông Cửu Long. Thì tương lai chúng ta sẽ thấy rằng là đi tới đâu và chúng ta sẽ nghiên cứu những cái vấn đề gì để có thể giải quyết cái câu hỏi này. Thì trên thế giới hiện nay chúng ta thấy rằng ở Trung Quốc thì nó bắt đầu nghiên cứu về các thiết bị máy móc, là ở thế hệ thứ 3 là những thiết bị không người lái, tức là tự hành, tự hoạt động trên đồng ruộng mà không có con người can thiệp vào. Đây là những nghiên cứu công bố gần đây nhất của năm 2022. Và ở Thái Lan chúng ta cũng thấy công bố gần nhất là năm 2024 do nó bắt đầu làm những thiết bị, nghiên cứu những thiết bị mà không cần có con người điều khiển để làm việc trên đồng ruộng. Thì đó là giải thích cho cái bài toán mà chúng ta thấy cái dấu hỏi đây là nó cũng có một định hướng để chúng ta phát triển trong tương lai. Tuy nhiên nhóm nghiên cứu thì chỉ tập trung chủ yếu vào sản phẩm là lúa, về nông nghiệp lúa, mặc dù là đồng bằng sông Cửu Long chúng ta có rất nhiều cái sản phẩm khác nhau rất là phong phú, từ cá, cua, tôm, trái cây. Tuy nhiên là tại chúng ta hiện đặt lên là lúa, bởi vì chúng ta có một cái chính sách của chính phủ mới ban hành trong thời gian gần đây, năm 2023 thì đề án của 1 triệu hectare và mục tiêu của họ là mục tiêu của đề án này là sản xuất chất lúa chất lượng cao và chúng ta sẽ bám theo mục tiêu cụ thể là giảm canh tác lúa, giảm tác hại khí nhà kính, chúng ta cải thiện cái năng suất. Thì chúng ta nghiên cứu những cái có liên quan để làm sao đạt được cái mục tiêu này trong đề án của chúng ta. Thì đây những công bố về đề án 1 triệu hectare chúng ta cũng nắm rất rõ cái thông tin này. Và như vậy căn cứ vào cái định hướng đó thì nhóm nghiên cứu chúng ta là nhóm nghiên cứu của cơ khí đã tập trung rất nhiều cái chủ đề. Thì chủ đề thứ nhất là chúng ta sử dụng công ảnh thì chúng ta đã làm, nhóm chúng ta làm rất nhiều công việc là trên một cái con flycam chúng ta gắn những cái camera, trang bị những camera về hồng ngoại, camera về ảnh RGB để chúng ta có thể chụp ảnh cho phân tích những hình ảnh đó cho những ứng dụng cụ thể. Thì đầu tiên là nhóm nghiên cứu thực hiện đánh giá được cái độ nhấp nhô bề mặt của đồng ruộng, bởi vì chúng ta thấy rằng là đồng ruộng chúng ta sẽ thay đổi, độ nhấp nhô bề mặt nó thay đổi theo mỗi cái lượng canh tác, và như vậy mức độ đồng đều của mặt ruộng nó sẽ là thay đổi khác nhau. Có cách nào để chúng ta có thể đo được cái độ nhấp nhô đó hay không? Thì nhóm nghiên cứu ta dùng công ảnh, chúng ta chụp ảnh của một cái cánh đồng của một cái miếng ruộng đó là ruộng theo cái chạy đặt trên cái hệ thống drone đó, và chúng ta sẽ sử dụng các tấm ảnh đó, chúng ta ghép lại thành một cái bản đồ, chúng ta chụp rất nhiều điểm, chúng ta ghép lại thành bản đồ đó, chúng ta phân tích trên cái bản đồ ảnh đó, và chúng ta sẽ ra được kết luận của những cái vùng nào mà nó bất thường trên ảnh. Ví dụ này chúng ta thấy nó trên ảnh nó hiện sự bất thường khác với những điểm còn lại, và như vậy chúng ta sẽ xem xét lại trên thực địa nó là cái gì. Thì rõ ràng đây là một cái lượng nước rất lớn nằm trên đồng ruộng, và ở đây chúng ta cũng thấy ảnh của nó sẽ tập trung vào cái đường này rất là nhiều, và chúng ta kiểm tra lại cái đường này nó là điểm gì trên đây, nó là điểm bất thường trên ảnh, và chúng ta thấy là nó sẽ tập trung là một cái đường cạnh mé ruộng, và như vậy nước khi mà canh tác nước sẽ dồn về đây rất nhiều, và như vậy trên cái ảnh chúng ta thấy là nó rất là thấp. Thì đó là nghiên cứu, kết quả nghiên cứu thứ nhất. Thì chúng ta cũng được công bố ở một cái tạp chí ở cục Q1 của ngành kinh tế. Nghiên cứu thứ hai thì cũng được công bố ở một cái tạp chí khác. Thì phương pháp làm cũng là tương tự, chúng ta dùng ảnh chụp ảnh từ nhiều điểm khác nhau, và chúng ta ghép ảnh nó lại thành một cái bản đồ, và ruộng chúng ta thực hiện nằm ở Hậu Giang, và như dùng ảnh này để chúng ta có thể theo dõi cái mức độ phát triển của cây lúa theo thời gian đó, và chúng ta có thể dự đoán được rằng là cái năng suất nó sẽ thay đổi như thế nào.
Để kiểm chứng lại thì trên ruột nhóm nghiên cứu đặt ra những cái marker, những cái điểm chúng ta sẽ kiểm tra lại, chúng ta đo đạc các thông số vật lý ở điểm này, và sau đó chúng ta so sánh với kết quả phân tích từ ảnh từ công ảnh. Thì chúng ta thấy rằng là ảnh của được phân tích và chúng ta thấy là chỉ số phân bố ảnh của NDVI, chỉ số kiểm quán của chiếc giải cao, và kết quả chúng ta phân tích thấy là ở vụ đông xuân thì cái chỉ số hình thái của cây lúa lúc nào cũng cao hơn, và chỉ số NDVI và NDI lúc nào cũng cao hơn ở vụ hè thu. Và chúng ta cũng phải giải thích tại sao là ở vụ đông xuân thì năng suất lúa của chúng ta lúc nào cũng cao hơn, do kết quả chỉ số hình thái như này nó đạt được rất là tốt. Nghiên cứu thứ ba thì nhóm cũng sử dụng công ảnh để chúng ta đánh giá được rằng là cái tỷ lệ nảy mầm của hạt lúa sau khi chúng ta rải lúa trên đồng ruộng thì nó sẽ bắt đầu lên nhanh, và đa phần là sẽ chết nhanh trong giai đoạn này. Thì tỷ lệ sống sót của nó là bao nhiêu phần trăm khi chúng ta sử dụng công ảnh thì chúng ta đánh giá. Thì kết quả này, nghiên cứu này thì chúng ta đọc ở một tạp chí và đang ở giai đoạn là review. Thì chúng ta thấy rằng là chúng ta thấy một cái mảnh ruộng đã được gieo xạ, và trên đây chúng ta sẽ có dùng là sức khỏe của cây lúa khá là tốt, và một dùng đó là sức khỏe nó không được tốt lắm và nó chết rất nhanh. Cái tỷ lệ sống sót của những dùng này như thế nào, mặc dù là lượng giống chúng ta bỏ xuống là điểm nhau và đồng đều, do nhóm nghiên cứu sử dụng cái thiết bị là đảm bảo được sự đồng đều của hạt giống khi rơi trên đồng ruộng. Và cũng bằng cách sử dụng công ảnh để chúng ta chụp lại và chúng ta kiểm nghiệm lại bằng thực tế. Chúng ta lấy một cô nào đó để chúng ta đánh giá. Thì trên mỗi một cái ô vậy chúng ta sẽ phân tích được rằng là ở những vị trí nào chỉ có một nhánh lúa lên, ở những vị trí nào là có nhiều nhánh lúa lên, bởi vì ngay vị trí đó chúng ta có nhiều hạt giống thì sẽ nảy mầm, nên tỷ lệ nó sẽ cao hơn. Và từ đó chúng ta sẽ tính toán trên cái công ảnh này và trên thực địa này để chúng ta xác định được là số lượng cái bụi lúa trên một mét vuông như thế nào, và chúng ta sẽ xem lại là cái hạt giống ban đầu mình gieo xuống nó là bao nhiêu để chúng ta tính được cái tỷ lệ nảy mầm của hạt giống, tỷ lệ sống sót của hạt giống. Thì đây là bằng xử lý công ảnh bằng các nguyên tắc khác nhau chúng ta đánh dấu được ở những vị trí nào là một bụi lúa, những vị trí nào là nhiều bụi lúa, và chúng ta tổng điểm lại tổng kết tất cả cái này trên một cái mảnh ruộng và chúng ta sẽ xác định được cái tỷ lệ nảy mầm của cái lúa. Nghiên cứu thứ tư cũng liên quan tới công ảnh thì nhóm nghiên cứu thực hiện là ước lượng cái năng suất lúa trên cái bề mặt này. Mặc dù chúng ta thấy rằng là trên một mảnh ruộng thì điều kiện canh tác chúng ta sẽ là giống nhau, thuốc, rải phân, giống gì đó đều là giống nhau hết. Tuy nhiên mỗi một vị trí như vậy nó sẽ có cái kết quả giống và khác nhau. Những điểm nào trên đây nó sẽ khác, gọi là năng suất tại mỗi điểm là khác nhau. Thì làm sao chúng ta có thể giải thích được? Thì nhóm cũng sử dụng công ảnh để chúng ta đánh giá, và trên đây chúng ta sẽ phân tích được cái mức độ nhấp nhô bề mặt của mảnh ruộng, và quý thầy cô cũng có thể thấy rằng là nó sẽ có những cái điểm xanh này là những điểm mà cái độ thấp của nó nằm phía dưới, và những cái điểm chúng ta thấy màu nó xám là những điểm nó sẽ cao hơn, có cao độ lớn hơn. Và nhóm cũng thực hiện khoanh vùng lại để chúng ta kiểm tra việc phân tích bằng công ảnh với việc phân tích trong thực tế nó có sự tương đồng không. Và sử dụng công ảnh chúng ta cũng phân tích được rằng là độ chính giữa nguyên mặt ruộng này nó không đồng đều. Ví dụ như vị trí ở C, vị trí giống này thì chúng ta thấy hình ảnh của nó vẫn còn là rất là xanh. Tuy nhiên ở những vị trí A và B thì lúa đầu nó đã chín vàng, mặc dù là canh tác là giống nhau, thời tiết ảnh hưởng là giống nhau trên cùng một mảnh ruộng. Tuy nhiên kết quả chúng ta thấy rõ ràng là nó có sự khác biệt nhất định. Vậy thì sự khác biệt này làm sao chúng ta thấy rõ? Thì nhóm chuyển ảnh này
Thành có chỉ số thực vật để chúng ta phân tích, và quý thầy cô có thể thấy rõ trên đây là ngay chỗ vị trí C này màu xanh còn rất là nhiều, nghĩa là cây lúa vẫn còn trong giai đoạn là sinh trưởng phát triển rất là tốt. Còn vị trí này là lúa bắt đầu nó đã già, có thể thu hoạch được và nó chuyển sang màu vàng đỏ. Còn vị trí này thì chúng ta thấy là nó cũng có một vùng là nó đỏ, còn vùng là nó xanh, nghĩa là thì chúng ta thấy rằng là mặc dù trên mắt thường chúng ta nhìn thấy nó không có sự khác biệt lớn, tuy nhiên khi chúng ta phân tích ảnh ở tổ hồng ngoại thì chúng ta thấy có sự khác biệt nhất định giữa hai vị trí B và C. Và điều này cũng có thể giải thích rằng là cái nguyên cái mặt ruột này, cái đường thoát nước nó tập trung ở vị trí này, dẫn đến là phía trên đây lúc nào nó cũng sẽ cao hơn, phía bên đây nó cao hơn, và nước nó sẽ dồn về phía dưới, dẫn đến là ở vùng này lượng phân bón nó tập trung rất nhiều, dẫn đến là sinh trưởng nó vẫn còn tiếp tục, mặc dù là phía trên vùng trên này nó đã chín rồi, vùng phía dưới này nó vẫn còn tiếp tục sinh trưởng, và như vậy năng suất của vùng phía dưới này nó sẽ cao hơn do cái lượng phân bón nó tập trung trên đây nhiều hơn. Nghiên cứu thứ 5 thì nhóm vẫn sử dụng công ảnh và chúng ta đánh giá được gọi là cảnh báo sớm những cái bệnh trên cây sầu riêng. Bởi vì cây sầu riêng càng lớn, chúng ta không thể nào leo lên tới cái ngọn cây thì chúng ta quan sát được là nó bị bệnh gì. Và nếu như lúc nó còn nhỏ thì rất dễ để làm, nhưng khi nó lớn lên chúng ta không thể leo lên để chúng ta kiểm tra, chúng ta phải sử dụng công ảnh, dùng drone chúng ta chụp ảnh để chúng ta phát hiện đó. Thì nhóm sử dụng rất nhiều cái tập ảnh khác nhau để huấn luyện để chúng ta lựa chọn ra từng loại bệnh khác nhau trên cây sầu riêng. Và sau đó sau khi huấn luyện xong thì chúng ta dùng drone để ghi hình lại, để chúng ta phân tích trên cái video đó để chúng ta biết rằng cái vườn sầu riêng đó đang bị bệnh gì. Và chúng ta đây là các kết quả phân tích từ ảnh video của drone mang về. Thì những nghiên cứu này đang ở giai đoạn là làm bài lên chứ chưa có công bố. Về công nghệ IoT thì nhóm cũng đã sử dụng một cái hệ thống IoT để chăm sóc cho một cái hệ thống thủy canh. Đề tài được thực hiện của thầy Nguyễn Cường để ứng dụng công nghệ IoT cho việc là canh tác nông nghiệp công nghệ cao. Thì này là đề tài cấp bộ của thầy Cường. Về các thiết bị sử dụng trong nông nghiệp thì nhóm nghiên cứu cũng đã thực hiện nhiều cái thiết bị khác nhau. Thiết bị thứ nhất là thiết bị không người lái, là chúng ta trang bị trên cái này được gọi là máy gieo hạt, và chúng ta trang bị các hệ thống tự lái. Trên đây nó có trang bị cảm biến GPS, thiết bị thu GPS để chúng ta có thể đo được cái vị trí của chiếc này nó đang ở đâu, và nó sẽ thực hiện công tác là tự vận hành theo một quỹ đạo chúng ta đặt ra. Đây là một cái video thực nghiệm trên đồng ruộng, và chúng ta thấy rằng là cái đường chạy của nó rất là thẳng, và một người bình thường rất khó để đi di chuyển được thẳng như thế. Đây là các thiết bị gieo hạt mà thí nghiệm với nước, chúng ta thấy là chúng ta đo cái tỷ lệ sống sót của nó sau khi dùng thiết bị đó. Và các bạn thấy là cái vô lăng của nó sẽ tự điều chỉnh, tự xoay theo cái hoạt đường di chuyển của nó, và người ngồi trên đây chỉ để kiểm tra lại cái mức độ vận hành của nó. Nghiên cứu về thiết bị thứ hai là nhóm chúng ta sử dụng một cái thiết kế để có thể làm sao lấy được cái vỏ và tóc một cái hạt sen. Hạt sen chúng ta đã sử dụng rất nhiều, và đây một cái đề tài được đăng trên tạp chí của Đại học Đà Nẵng, và chúng ta làm sao tách được cái vỏ hạt sen ra khỏi cái hạt sen.
xem đó. Và đây là kết quả sau khi chúng ta cắt ra, thì kết quả đạt được rất là tốt do hạt nhân của hạt sen và vỏ tách rời. Và trong đoạn tiếp theo chúng ta làm sao tách nó ra, tại vì sau khi chúng ta cắt xong thì nó sẽ lại tẩu nhau, và sẽ có một thiết bị tiếp theo để tách. Thì nhóm nghiên cứu cũng đang tiếp tục để làm rất nhiều công đoạn khác nhau nữa, là ngoài việc chúng ta phân loại ra, chúng ta còn lấy kim sen ra khỏi cái hạt sen này. Nghiên cứu thứ ba cũng liên quan thiết bị là chúng ta tách cuốn ớt. Sau khi chúng ta đã thu hoạch cuốn ớt thì trong nhà hàng chúng ta thường sử dụng hoặc là ngâm chua, hoặc trong các món ăn khác nhau chúng ta sẽ không có sử dụng cuốn ớt này. Và nếu như chúng ta làm bằng tay rất là lâu, do đó nhóm nghiên cứu cũng đã thực hiện để tạo ra một cái thiết bị có thể bỏ cuốn ớt này ra khỏi cái ớt để chúng ta có thể chuyển giao cho các chuyện khác nhau. Thì đó là những cái tóm tắt những cái nghiên cứu mà nhóm nghiên cứu bên khoa kỹ thuật cơ khí thực hiện, kết hợp với rất nhiều đơn vị khác nhau để chúng ta thực hiện. Và xin cảm ơn tất cả quý thầy cô cùng các bạn học viên và sinh viên. Chắc là không biết quý thầy cô có trao đổi gì thêm không? Dạ, nếu không thì mời thầy tỷ. Xin chân thành cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Hieu. To continue the conference, we are pleased to invite our second keynote speaker, Professor Chia-Ming from the Department of Powder and River Engineering, who will give a presentation on investigations of the method of fundamental solutions and the particle swarm optimization for solving boundary value problems and engineering applications. Please welcome Professor. Kính thưa quý vị đại biểu, để tiếp tục chương trình, xin trân trọng kính mời giáo sư Chia-Ming Quang, giáo sư khoa kỹ thuật cảng và son báo cáo tổng quan về nội dung tiếp theo. Xin trân trọng kính mời giáo sư. Good morning, everyone. Thanks to Professor Chia-Ming and team and all the professors and students. I'm very happy to have this opportunity to make the presentation in this conference. I'm Chia-Ming from Taiwan Ocean University. Actually, this is the third time that I visit Khoi University. It's a very beautiful university, and in our group this trip, we also have a Professor Show and our department chair, Professor come with us. They will make presentation later. So
So in this presentation, I want to discuss with you some recent research in my lab to all of you. The title of the presentation is Investigation of Method Fundamental Solution and Particle Strong Optimization for Solving Boundary Value Problem in Engineering Application. Actually, in this research, we started this research about 2 or 3 years ago. We combined the Method Fundamental Solution and the PSO to form an efficient and accurate numerical scheme to solve boundary value problem. Then now we extend this approach to various engineering applications. So this research just began recently, 2 or 3 years ago, and we have some preliminary results. And I'm very happy to attend this conference and show all of these results to you. Actually, when we use a numerical scheme or computer software to solve engineering problem, to simulate the physical phenomena or predict the physical phenomena. Actually, the first problem is what kind of the numerical scheme for space discretization that we use. Actually, in the past, most of the commercial software use the so-called mesh-based method. Actually, probably some of you may heard about the finite element method, finite difference method, and finite volume method. Actually, in the past decade, many research pay much attention on developing such kind of mesh-based method. And most of engineering software are developed by this kind of approach. When we use such kind of mesh-based method, we have to generate a suitable and good quality mesh before we do the computer simulation. And actually, in fact, it takes a lot of time to generate a good quality mesh. Therefore, about 20 years ago, in the year of 2000, many research around the world pay attention to develop mesh, the so-called meshes method. Actually, in this category, the research want to solve problem by only the randomly scattered computational node instead of the good quality mesh. Therefore, a lot of numerical scheme, a lot of meshes method have been proposed. The method fundamental solution in this presentation is one of the most powerful boundary type meshes method. Therefore, in this study, we combine the method fundamental solution with an optimization scheme to solve a problem. The method fundamental solution is a very famous meshes method. It's evolved from the boundary element method. If you ever heard about boundary element method, actually we in the beginning of simulation, we just only need the discretization along the surface of the computational domain. In the method fundamental solution, actually we just need the randomly distributed node along the free surface. Therefore, in the past, we can find a lot of application of the method fundamental solution in published papers. And actually, we can find there are some strengths and weaknesses of the method fundamental solution. I'm sorry, I don't have much time, so I will skip this. There are a lot of strengths of this method, such kind it is free from mesh and numerical calculation. Therefore, it can reduce the computer resource and computational time when we use the MFS to solve engineering problem. Of course, there are some weaknesses about for the method fundamental solution. One, the most troublesome problem is that it requires the optimal location of source. Actually, in the past, if people cannot use the optimal location of source, he might get the totally wrong solution. But if he is lucky enough to find the optimal location of source, actually he can obtain
extremely accurate result. We can see that in the following slide. Therefore, in order to overcome this weakness in the method fundamental solution, about 2 years ago, we used the particle swarm optimization, one of the newly developed optimization scheme, to choose the optimal location of source in the method fundamental solution. Okay, in the past, there are 3 different directions to locate the source in the method fundamental solution. First one is to locate the source along the physical boundary. In this direction, people have to propose some idea to treat the singularity from the fundamental solution. And in the second category, the people, you determine the location source by the user, by the scholar, by the researcher. As I mentioned in the previous slide, if you are not lucky, if you are in the bad luck, you might get a totally wrong solution in this approach. And the third one is that we can treat the location of source as part of an unknown. So in this approach, in this presentation, that we use the PSO to treat the location of source as part of unknown and to find the optimal location source. Actually, in the third category, in the past, we can find only very few papers discussed about this approach, because in my course, the problem of inefficiency, because in this approach, you might use the iteration scheme or optimization scheme to choose the optimal location of source. But in this study, actually 2 years ago, we find that the particle swarm optimization, the PSO, can efficiently determine the optimal location of source in the method fundamental solution. Okay, in this approach, we use PSO to determine the optimal location of source. Okay, and this approach, this is a newly developed optimization algorithm. It has been proposed by Kennedy and Albert Hart in 1995, and it has been applied to many engineering problems and mathematical problems. We find it got a very good potential to be applied, to be combined with measures numerical scheme. Okay, so I will use this slide to describe the development procedure of the method fundamental solution. I only use this slide. So after this slide, you will notice that the numerical procedure of the method fundamental solution is very simple. If you want to use the MFF to solve a boundary layer problem, the computational domain is this one, is this irregular one. And at the beginning of simulation, we need 2 groups of nodes. The first one is a boundary node. At first, we have to locate a group of boundary nodes along physical boundary. This is the first one. The second one is that we need a group of source nodes. We have to locate the source out of the computational domain, which is denoted by this cross symbol. But no one tells us where to locate the source. Where is the optimal location of the source? The only requirement is that it should be located out of the computational domain, because we have to avoid the problem of singularity. So once we have these 2 sets of nodes, the solution expression of the method fundamental can be described by this equation. The numerical solution can be expressed as a linear combination of fundamental solution. In this equation, alpha j is the unknown coefficient. It is the strength of fundamental solution, and g is the fundamental solution of the gamma equation. Once we have the solution expression for each node, for each boundary node, we have a boundary condition. Therefore, we can use the collocation approach for a boundary segment with the first kind boundary condition. We can have the first system of linear algebra equation by substitution the coordinate of the boundary node along the boundary portion with the first kind boundary condition into the solution expression. This is the first system of linear algebra equation. And for a boundary portion with the second kind boundary condition, we can have the second system linear algebra equation. Once we combine these 2, we can have the final system of linear algebra equation. Then once we solve this system, we can have the solution of unknown coefficient alpha. By substitution alpha into the solution expression, then we can get the
all solution in the interior node. Okay, so this is a very simple development procedure for the meso fundamental solution. Once you understand all this every step of the meso fundamental solution, actually you can program by yourself to use MFS to solve boundary layer problem. And as I say in the beginning of this slide, that we don't know how to locate the source in when we implement the meso fundamental solution to solve a boundary layer problem. Therefore, in this study, that we use the PSO, particle swarm optimization, to determine the optimal location of the source. Therefore, in this study, the location of source are determined by the cylindrical coordinate. Then, in the optimization scheme, the objective variable are defined as the radial distance of each source. Actually, we are looking for a very suitable radial distance for each source node, which may result in the minimum value of objective function. The objective function is defined as the average value of the residual of the matrix. This is a basic idea of the combination of meso fundamental solution and optimization scheme. And next slide is the procedure of the PSO, particle swarm optimization, but I don't have much time to describe the detail about this part. Actually, at the beginning, we have to propose some initial guess for the location of the source. Then we can solve the MFS and calculate the corresponding value of the objective function. Then you can merge until the minimum value, the optimal value is obtained, which is achieved. Therefore, this is a scheme for the PSO. If you are interested in the detail, we can discuss at time break or tea break or after this conference. Okay, this is a short description of the proposed combination of MFS and PSO. And we use this approach to calculate a solution for different boundary problem and applications. Actually, we have more results than this slide, but today the time is very limited, so I just present this 5 topics. The first one is the two-dimensional boundary problem. Okay, I believe most of you learned about the engineering mathematics related to the partial differential equation. If you want to solve this two-dimensional Laplace equation with mixed type boundary condition, here is the computational domain. If you want to solve this problem by numerical scheme, actually, if you ever learned about partial differential equation, you might notice that it is very difficult to use pure mathematical tool to solve this problem. Okay. Here's a computational result. In the left hand of this slide, there are some parameters in the PSO, but I don't have time to discuss about it. We should pay attention on this table. In this table, we use a different number. We just test the performance of the proposed approach by using different number of boundary nodes. NB is the number of boundary nodes. In this case, we use 100, 250, and 400 node boundary node to test the performance of the proposed approach. And for the number of source, actually we test 5 different numbers. For the source, we test from 35 to 400. In this table, we show the performance of the proposed approach by different combination. Actually, we just pay attention to this one. In this table, we show, for each test, we show 2 index. The first one is the error, maximum absolute error. We use the MAE to denote the maximum absolute error. And the second parameter, second index is CPU time. Actually, in this test, we use only 250 boundary node and 250 source node to calculate the solution by the MFS and PSO. And in the remote result, the error can reach the level of 10 to the power of minus 10. Actually, it's a very, very accurate remote solution. Actually, if you use the mesh-based method, such as finite element method or finite difference method, it is almost impossible
to obtain such accurate numerical solution. This is a very attractive point when we use the method from the numerical solution. And we only use 4.1, only 4 seconds to calculate such complicated problem. I should go back to the computational domain. This is a very irregular one. If you use a mathematical tool or some commercial software to calculate this boundary value problem, it is almost impossible to use such less computational node. We only use 250 nodes to achieve such accurate solution in a very short computational time. Actually, this second example, we use the Helmholtz equation as the Gaussian equation. And from this table of the numerical result, we can obtain a very similar solution that we only use 250 boundary node and 150 source node, and we can get very accurate solution. The error is 10 to the power minus 11. It's almost impossible to achieve such accurate solution by using conventional numerical scheme, by using only 12 seconds. In this example, the wave number k in the Gaussian equation, in the Helmholtz equation is 20. Some of you might know that the wave number, if we use this k is a wave number, if we use the traditional conventional numerical scheme to solve Helmholtz equation, it is very difficult when the value of wave number is getting larger and larger. So in this case, when k is equal to 20, it is impossible to use finite element method to solve this problem by only 200 nodes, 250 nodes. You might possibly use 10,000 nodes to calculate this example. Okay, so we'll go to the next application. It's a 3-dimensional boundary value problem. And the first example is Laplace equation, and this application domain is a sphere with 3 empty smaller sphere inside. So this is the computational domain. It's a multiply connected computational domain. And we use a proposed approach to solve this problem. And for this 3-dimensional case, we only use 1,500 boundary node. And when we use 750 source node, we can get a very accurate solution. The numerical error can reach to the level of 10 to the power minus 7. This result are very similar with the 2-dimensional case. And the second example for 3-dimensional boundary problem is a biharmonic equation. We increase the order of the Gaussian equation. In this case, we use a 4th order partial differential equation as the Gaussian equation. Here is the table of the summary of the numerical result. Actually, when we use only 600 boundary node and 300 source node, we can have very accurate numerical result by only very limited time. So from the test for 2-dimensional, 3-dimensional boundary value problem, we can find that the proposed approach is very accurate and practical for engineer application. Therefore, we extend this approach to some physical problem. The first one is a sloshing problem. Sloshing problem, a very simple example is that if you have a cup of water, you can shake it. You can shake this cup of water. You can see the movement of a free surface. Then this phenomenon is called a sloshing phenomenon. So first, this is a tank of water. Only this is the water surface. The first example is that we exert a horizontal force to this tank, to this cup of water. Then we can find the movement of the free surface. We can calculate, we can predict the movement of the free surface once we have the acceleration in the horizontal direction. Here we record the vertical plane, vertical coordinate of the left hand and right hand of the free surface, and compare it with
some published data, and we can notice that the numerical result in very good comparison with other solutions. The second example is the standing wave. Actually, in this case, we just sucked up some part of water at the beginning and release the water suddenly. It will going down due to the gravity. Then this part will be pushed up. Then this will form the standing wave in the water tank. Okay, here's the movement of the free surface. Actually, by this approach, we not only calculate the movement of free surface. Actually, the flow field inside all the tank can be calculated at the same time. Can be obtained at the same time. Okay, the second example is Stokes flow. This is one typical application of a Navier-Stokes equation where the Navier number is very small. When the viscous force is greater than the inertial force, the flow field is known as the Stokes flow. Actually, we can use the proposed approach to solve this problem. This is a comparison of the numerical solution, but I probably don't have much time, so I'll go quickly. Just show you a comparison. And when we obtain the unknown coefficient, we can directly obtain the distribution of vorticity, velocity, pressure, and the stream function. Okay, this is the second example of the Stokes problem. We just change the shape of the cavity in the right part of this slide. And this comparison, the result for vorticity and the pressure. Okay, let's go to the next final part. The example is the inverse problem. In some engineering application, along some part of boundary that we possibly cannot define the boundary condition, or we cannot measure the data along this part of boundary. Therefore, we cannot have any boundary condition for part of the boundary, such as, for example, the green line of the computation domain. Therefore, we have to measure in order to ensure the uniqueness and existence of solution. We have to measure some extra data along accessible boundary. Therefore, along the blue line, we can impose two boundary conditions. And along the green line, there's no boundary condition. Such kind of inverse problem is known as inverse Percy problem. Actually, he got a lot of engineering application. So here we solve the inverse problem and recover the data from the inaccessible boundary condition for this solution profile along the green line. This is the second example. Actually, they are the same. Oh, I just jumped to a conclusion. Actually, in the past 2 years, we proposed a combination of MFS and PSO to solve basic mathematical problem, and we would like to extend to some engineering application. So far, we have already solved 2 and 3 dimensional solution problems, Stokes problem, inverse Percy problem. And in the future, we would like to extend this approach to engineering application. The first one is numerical wave fluid, numerical wave tank. Actually, my PhD student, Mr. Lin from Taiwan University, is working on this approach. Actually, we believe the proposed approach has very good potential to establish numerical wave tank and study the interaction of water wave and structures. And we also want to solve the Navier equation in elasticity and also the boundary detection problem. This is an application in engineering design. And also from the aspect of numerical scheme, that so far we only solve linear problem. We will continue this approach to modify this approach to solve nonlinear problem. And also we want to combine not only MFS, PSO, we want to combine with domain decomposition. As if the computer domain is truly complicated, we should combine with some other approach. And if you understand the numerical procedure of PSO, you might notice that it's very suitable for parallel computation. Therefore, in the future, we want to combine the parallel computation with the proposed approach.
Okay, so I use 25 minutes. Sorry to delay the schedule. This is all my talk, and thank you very much. Any questions? Okay. Thank you, Professor Chia-Ming. Xin chân thành cảm ơn giáo sư. Kính thưa quý vị đại biểu, sau đây ban tổ chức xin được giới thiệu 4 phần ban của hội thảo gồm có hội trường RLC phân ban 1 xây dựng, giao thông, thủy lợi. Allow us to introduce the 4 sessions for today's conference. For the session 1, civil, water resource, transportation engineering will be in the hall RLC. Phòng 1.43 RLC phân ban 2 kỹ thuật, tự động hóa, điện tử, viễn thông. For the session 2, automation, electronics and telecommunications engineering will be in room 143. Phòng 1.44 RLC phân ban 3 kỹ thuật hóa học và vật liệu. For the session 3, chemical and material engineering will be in room 144. Phòng 1.45 RLC phân ban 4 cơ khí, kỹ thuật điện và logistics. For the session 4, mechanical, electrical engineering and logistics will be in room 145. Mời quý vị đại biểu, quý thầy cô cùng các diễn giả di chuyển đến phân ban của mình để tiếp tục nội dung của buổi hội thảo sau 30 phút nghỉ giải lao. And after the 30-minute break, we kindly invite our lecturer and speakers to move to your side room session to continue the program. Bên cạnh đó, xin kính mời quý vị đại biểu tiến lên sân khấu để chụp hình lưu niệm ghi lại những khoảnh khắc đẹp trong buổi hội thảo hôm nay. Xin trân trọng kính mời. And before the break, we warmly invite you all to go to the stage for a group photo. Đấy.